Đây, con này bị bể rất là tiếc. Thì con này cái cò này còn điều tốc đầy đủ luôn, nhưng nó bị bể rồi. Thì bạn nào có cái máy giống vậy mà hư cái cò lấy về ha, lấy về thay cho máy mình. Điều tốc đầy đủ là con này nha, còn mấy con này thì có con không mình không nhớ rồi. Thì như mình nói hai cái đống này á, thì đống này máy chết mình bán 80, đống máy sống á mình bán là 140, chưa vệ sinh ha, tại cái công vệ sinh rất là cực nè. Những cái đầu này nè nó xét, các bạn phải xịt rời bẫy vô như đợt trước mình có nói mà mình nói chưa chi tiết lắm. Cái đầu xét này các bạn phải xịt rời bẫy vô, xong lấy đồ đập đó. Các bạn đập gõ từ từ, mình là thí dụ vậy thôi chứ thực sự phải gõ mạnh, mạnh ơi là mạnh luôn. Rồi dàn xoay gõ xoay nó sẽ ra từ từ. Có nhiều đầu không ra luôn nha các bạn, mình nói trước luôn. Thì những con đầu mình không ra mình bán sát cho các bạn. Còn cái này là giờ các bạn trực tiếp làm luôn, các bạn là một người thợ luôn chứ không phải là mình nữa. Này, cái đầu này xét này. Giờ mình sẽ làm thử đầu này để coi như thế nào. Đó. Các bạn cứ gõ nó nhẹ nhẹ này chút này. Đó. Thì vậy cái này là phải có cái chốt để mở nha, mình không có. Này như vậy. Đầu này kẹp 13 ly nè, rất là bự. Đóng này xong. Con này thì bị gãy nhẹ ở đây nè, không quan trọng. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn vệ sinh luôn. Thì những cái set như thế nào thì mình sẽ bóc lại một con để vệ sinh. Quên trước khi nói nữa, ví dụ các bạn nào muốn mua những cái máy mà đi kèm theo vỏ pin á thì mình bán 30.000 nha. Cái máy không này như mình nói là 140 nè, máy này còn sống nha, 140. Thì các bạn nào muốn, nếu mà có vỏ pin đó, muốn vỏ pin đi kèm để tập về đóng pin á thì mình bán kèm theo vỏ pin này, bán 30 thôi, bán 30 cho các bạn nè nha, 30.000. Không chỉ cái đống này mà đống máy chết cũng vậy, các bạn muốn kèm theo vỏ pin thì mình kèm theo thôi nha, kèm theo vỏ pin 30 nếu vỏ pin đó mình có. Rồi thì mình sẽ làm lại cái mình bắt lấy lại một con xích màu vàng đi, mình sẽ vệ sinh đó. Con này các bạn thấy rất là dơ nè, nhìn thấy gớm không? Giờ mình sẽ vệ sinh như thế nào để sạch đẹp lại. Thì trước tiên á mình phải vệ sinh từ trong ra ngoài trước, từ trong ra ngoài nha. Để mình đi lấy đồ cái nè, mình đã lấy máy ra để mở này. Thì như bình thường mình cứ mở vít thôi, có bao nhiêu con vít thì mình cứ dở mở bấy nhiêu con vít thôi, không có gì đặc biệt. Ở đây là con Ruby hồi trưa thì có một anh hỏi mình á, con máy này như thế nào á, đây thì sẵn cho mình cho ảnh coi luôn, đây hình dáng ở đây. Anh kia tại ảnh bên Bình Chánh, anh hỏi mình thì mình nói mình không có thời gian đăng clip, mình cho coi tạm thời luôn. Rồi thì cứ gọi mình. Thôi mình tiếp tục cái này. Thì khi các bạn mở những con vít trong này nè, thường thường hàng bãi để ngoài mưa ngoài nắng nó xét. Nếu các bạn thấy cái đầu nào nó ten á thì các bạn làm cẩn thận nha, ăn đầu vít hay mở ra nha, nhiều khi nó không ăn đầu vít nó ten nó tuôn vít luôn là các bạn mở cực lắm. Các bạn cảm giác say vô ăn đầu vít á rồi các bạn nó mở. Những con này còn dễ nha các bạn, mình từng gặp những cái con đầu vít nó bị tuôn đầu luôn, rất là khó làm. Rồi cái này ở lần máy muốn mở thì ra phải mở 350 này, 4 cái vít trên cái đầu này. Đó của mình chú gì tôi này. Rồi xong. Rồi mở ra, các bạn thấy không? Cát nó dính đầy luôn nè. Mình cứ vệ sinh đó. Cái này cái ron này để chống nước nha. Các bạn có cũng được, lỡ làm mất rồi cũng sao, cái ron này các bạn ịnh vô đây nè. Đó. Còn cái ron này lâu ngày nhiều khi nó co giãn nó không vừa á, các bạn kéo gõ giãn ra để nó vừa vô này. Như hàng này là nó bị nè. Nó bị rớt xuống đây nè. Các bạn thấy rõ nha, để mình ra sáng cho các bạn dễ thấy. Nè. Nó không vừa nè, các bạn kéo gõ giãn ra. Các bạn nào kỹ thì làm, còn không kỹ thôi. Kỹ dục cái ron cũng được. Thì cái này mình hướng dẫn mà mình phải hướng dẫn chi tiết vậy. Rồi. Đó. Cái này là bước bỏ qua cái này đi. Mình làm tiếp cái giai đoạn này. Rồi, cái đầu này các bạn xét hết, các bạn gỡ ra, lắc qua lắc lại gỡ ra nha. Đó, bạn thấy trông kinh khủng chưa? Này xét luôn này. Đó. Rồi giờ mình đập ra, giờ mình gỡ này ra. Các bạn muốn gỡ ra đó, trước tiên muốn gỡ các bạn đập cho nó tức ra, lấy những cái gì á để rồi vết hết đi. Rồi các bạn đập cho nó tức ra này, nó hở lưng nhẹ này, bạn lấy vít dẹp á, bạn ngại ra từ từ ha. Đó là quy tắc mở đồ là vậy, tất cả các đồ luôn chứ không phải là đi những máy khoan, những cái dụng cụ trong thiết bị gia đình hay gì đó, tất cả đều chung một quy tắc hết. Cái này mình chưa mở tay luôn. Đó. Con này bị tuôn rồi nè,
con này bị tuôn rồi nè, mình vừa mở vừa banh ra. Rồi con này bị gãy chốt nha các bạn, cái đồ cắt nó luôn. Rồi cái kìm cắt luôn.